Hello, xin chào các bạn nhé. Hôm nay thì bên mình sẽ lên video này để review và test máy chiếu ForMovie Cinema 2 hay còn gọi tắt là ForMovie C2. Thì con này là dòng máy chiếu siêu gần, có độ phân giải là 4K. Và nói chung thì cứ siêu gần mà độ phân giải 4K thì nó sẽ thuộc vào phân khúc cao cấp rồi. Thì con này là bản nội địa chung. Tuy nhiên thì được cái là cái dòng của ForMovie này thì rất là dễ cài cái giao diện quốc tế đè lên cái giao diện Android gốc, giống như mình đang cài một cái giao diện quốc tế đè lên cái giao diện Android gốc trên con máy C2 này. Rất là dễ sử dụng, hoàn toàn bằng tiếng Anh, cũng có thể đổi sang tiếng Việt được, nhưng mà ở đây mình để tiếng Anh thôi, bởi vì dịch sang tiếng Việt có một số những cái từ nó dịch nó không được chuẩn lắm. Thì các bạn có thể yên tâm về cái mặt sử dụng. Con ForMovie C2 này sẽ khá là thuận tiện. Và đây là cái hình ảnh đi mình chiếu test lên tường trắng nhá. Thì con này nó có cái tỷ lệ phóng của nó là 0.23/1, tức là với cái khoảng cách mà 23 cm cách tường thì nó sẽ chiếu ra được một cái màn hình có độ rộng là 1 mét. Thì cứ như vậy mà các bạn tính toán ra tỷ lệ, ví dụ như màn 100 inch có độ rộng là 2,2 m thì cái khoảng cách từ tường cho tới ống kính của máy chiếu sẽ là 2,2 m nhân với lại 23 cm, tức là khoảng 50 cm là để mà chiếu ra 100 inch nữa. Nếu như các bạn chưa biết thì ForMovie này là một hãng đứng top đầu trong việc nghiên cứu nguồn sáng laser theo công nghệ ALDP ứng dụng trên các cái dòng máy chiếu. Và ForMovie C2 không ngoại lệ, nó được trang bị công nghệ ALDP 3.0 với kích thước chip hiển thị là 0.47 inch. Độ sáng của ForMovie C2 là 2200 ANSI lumen, gam màu đạt 110%, giải màu RAC 7/9 và độ thương phản theo như hãng công bố là 1000/1 đến 3000/1. Và theo kinh nghiệm của mình thì nếu như mà cái độ tương phản cứ được công bố trong một cái giải rộng thì cái mức tối đa của cái độ tương phản đó nó chỉ có thể đạt được trong điều kiện phòng thí nghiệm, tức là phòng khử hoàn toàn ánh sáng, phòng rất là tối đó. Và nếu như chúng ta sử dụng trong gia đình bình thường thì chắc chắn là sẽ không thể đạt được cái độ tương phản 3000/1. Thông thường thì sẽ chỉ đạt được ở cái mức là 1000/1 thôi. Và đây cũng là cái điểm yếu của trên cái dòng máy sử dụng công nghệ ALDP, tức là cái độ tương phản nó không được cao nếu như so với lại các cái dòng máy chiếu sử dụng công nghệ laser 3 màu. Một ưu điểm nữa đó chính là cái nguồn sáng laser. Bất kể là công nghệ nào thì nguồn sáng laser cũng sẽ mang lại cái tuổi thọ bóng cao hơn nhiều so với lại nguồn sáng LED. Và dĩ nhiên là sẽ cao hơn rất nhiều so với lại các cái bóng sử dụng công nghệ truyền thống như là bóng halogen. Nên là hầu như chúng ta sẽ không cần phải quan tâm đến cái vấn đề tuổi thọ của bóng đèn laser nữa. Loa của con máy chiếu này khá là ok nha các bạn. Mình test thử một vài video ca nhạc nghe thì loa của con này đập khá là chắc. Mặc dù là không được trang bị thương hiệu loa nổi tiếng nào đó cho C2, nhưng mà con loa này nó đạt được cái chứng nhận âm thanh Dolby và nó là loa toàn giải. Và đúng như cái tên gọi của hãng ForMovie, tức là dành cho các bộ phim, thì sự kết hợp giữa màn hình lớn, loa âm thanh hay, nó sẽ đem lại cái trải nghiệm bộ phim hoàn chỉnh cho người sử dụng. Những cái dòng máy chiếu siêu gần này thì thường được sử dụng setup ngay trong phòng khách. Thì các bạn chỉ cần đặt máy chiếu lên kệ tivi và chiếu thẳng lên bức tường, hoặc là chiếu lên màn chiếu ở lắp ngay phía trên kệ tivi. Máy chiếu siêu gần thì khá là kén trong việc sử dụng màn chiếu nhé. Loại màn chiếu phù hợp nhất cho máy chiếu siêu gần này là màn chiếu fix frame. Tức là cái dòng máy chiếu siêu gần này nó yêu cầu màn chiếu phải rất là phẳng mịn và không có cấn bẩn hay là không bị cong gì cả. Bởi vì nếu như có cấn bẩn hay là màn cong một chút thôi thì nó cũng sẽ ảnh hưởng đến cái chất lượng hình ảnh, cái trải nghiệm hình ảnh nó sẽ bị ảnh hưởng ngay. Các bạn có thể thấy ngay lập tức. Còn nếu không thì các bạn có thể sử dụng chiếu thẳng lên tường trắng luôn nhé.
Chứ các bạn đừng mua máy chiếu siêu gần này mà các bạn dùng mấy cái loại màn vải kiểu màn vải phản quang, hay là màn vải dán tường, hay là kể cả màn treo điện kéo tay thì nó cũng phập phùng, nó sẽ bị ảnh hưởng cái chất lượng hình ảnh. Điểm qua một chút về thị trường máy chiếu siêu gần cao cấp thì chúng ta sẽ có ForMovie, đại diện là các cái dòng máy chiếu C2, C3, dòng T. Dòng T thì nó cao cấp hơn là dòng C. Và cao cấp nhất thì là dòng 4K Max. Còn đối với Ximi thì chúng ta sẽ có A2, A3, A3 Pro. Series của Ximi là tên là dòng A. Còn GMGO thì chúng ta có, mình chỉ biết đến GMGO O2 Ultra là dòng 4K. Còn Hisense thì nó khá là đắt, các cái dòng máy chiếu siêu gần của Hisense Vida khá là đắt, cũng chưa khó có thể tiếp cận được thị trường ở Việt Nam. Trong các cái thương hiệu trên thì mình vẫn lựa chọn hai thương hiệu an toàn là ForMovie và Ximi đối với máy chiếu siêu gần nhé. Còn đối với máy chiếu xa thì sẽ có nhiều lựa chọn hơn, nhưng mà đối với siêu gần thì mình ưu tiên lựa chọn hai cái phân khúc này để mình làm review đến các bạn từng loại model một. Bởi vì thì Ximi và ForMovie họ vẫn đầu tư về nghiên cứu và phát triển các cái dòng máy chiếu siêu gần khá là chỉnh chu và chuyên nghiệp. Còn đối với lại GMGO thì hình ảnh khá là đẹp. Laser 3 màu bao giờ nó cũng cho cái gam màu và cái độ tương phản đẹp hơn so với lại công nghệ LED hoặc là công nghệ nguồn sáng LDP. Tuy nhiên thì GMGO đang khá là nhằng ở cái vụ khóa máy nội địa, tức là cái bản chất là họ chặn, họ không cho người sử dụng nước ngoài sử dụng các cái phiên bản nội địa. Tất nhiên là việc mở khóa thì vẫn có thể mở được, nhưng điều đó cũng không được khuyến khích lắm, nên là mình cũng không ưu tiên lựa chọn GMGO. Trong hiện tại mình không ưu tiên lựa chọn GMGO. Và đối với lại Hisense thì Hisense rất là tốt, rất là ok, hình ảnh đẹp và màu sắc tương phản rất là cao, nhưng mà giá thành của máy chiếu siêu gần Hisense rất là đắt, đâu đó ngót khoảng gần 100 triệu đối với máy chiếu 4K. Tại sao mình lại review C2 mà không phải là C3? Bởi vì C3 là dòng máy mới ra của ForMovie, nên là mức giá mới của nó đang khá là mắc, và những người đang sử dụng C2 sẽ có nhu cầu nâng cấp lên các cái dòng máy chiếu cao cấp hơn như là C3 hay là dòng T hoặc là dòng 4K Max. Thì thị trường sẽ có khá là nhiều các cái dòng máy chiếu C2 thanh lý giá rẻ, và giá thanh lý của nó thực sự là mình thấy khá là rẻ, bằng một nửa so với giá mới mua. Như con máy chiếu C2 mình đang review các bạn ở đây sẽ có mức giá là loanh quanh khoảng tầm 20 triệu đồng nhé. Quá rẻ cho một model cao cấp của hãng ForMovie siêu gần phân giải 4K. Ok, thì dòng máy chiếu này bên mình có sẵn, và các bạn có nhu cầu có thể liên hệ qua số điện thoại của mình nhé, hoặc là Facebook, Zalo. Các cái dòng máy chiếu khác thì bên mình cũng có sẵn rất là nhiều máy chiếu xa của HB, Vida, Hisense, GMGO mình đều có sẵn hết nhé. Các bạn có nhu cầu cứ liên hệ với mình. Xin chào, hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo.